Bạn có bao giờ thắc mắc các ngôi sao K-pop ngày ấy và bây giờ trông khác nhau thế nào không? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhìn lại hình ảnh xưa và nay của những nghệ sĩ đã làm nên huyền thoại K-pop. Nếu bạn yêu thích nội dung này, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo nhé.